你过来吧，爷，来吧。啊？不不，你咽你吧。对来呗，来吧。啊？看点，看点，慢咽吧。去吧。不你咽吧，嗯，咽吧，咽吧，nhanh đó, nhanh thôi, ở một nơi bạn, lo không ấy, núm nhang không vậy, núm nhè, núm núm khôn núm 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 na, núm phúc, mấy cái nằm hả? Qua đấy mẹ đâu mẹ để không có quá tân tân quý anh hồ đi thế khai đẻ bảo phải hay là ngon được quân hai chạy vào đốt đẹp nó ngủ thầm à มีว่าแท่งแบบนี้ลงแท่งตีนอย่าควางเนี่ยทำไมอ่ะมีเป็นบางเตี้ยว่าได้ก็แค่ถือตีนอย่าควางเจ้าเจ้าว่ากับเบอร์ด้วยลุ้มนี่น้ำแดงเป็นตะมีนะเพื่อนนะ